Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua các tin tức quốc tế cập nhật. Xung đột ở Ukraine tiếp tục chứng kiến diễn biến ác liệt, đặc biệt là khu vực miền Đông. Trong khi chính quyền thân Nga nói Moscow đã giành thế chủ động trước Ukraine tại Donbass, thì một chuyên gia NATO cho biết Kiev đang gặp khó trong việc vận chuyển đạn dược tới chiến tuyến này. Tính từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào cuối tháng 2 cho đến nay, Mỹ là quốc gia tích cực hỗ trợ cho Ukraine trên mọi phương diện. Đáng chú ý, gần đây Washington liên tục thông báo sẽ gửi thêm các khí tài tiên tiến mới đến Ukraine, như hệ thống phòng không Patriot hay xe chiến đấu bộ binh Bradley. Giữa bối cảnh đó, một cố vấn quân sự Mỹ nói rằng Washington đang muốn biến Ukraine thành căn cứ tấn công Nga. Các tin tức đáng chú ý khác về xung đột. EU đe dọa trừng phạt Belarus vì ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Nga thành lập nhóm kiểm soát sản xuất vũ khí. Trong phần tiếp theo của chương trình, Nam Phi nói Mỹ đe dọa châu Phi vì mối quan hệ với Nga. Anh Nhật ký thỏa thuận quốc phòng lớn khi Thủ tướng Kishida thăm London. Tổng thống Biden lên tiếng về những tập tài liệu mật vừa được phát hiện tại văn phòng của ông. Trong khi đó, cựu Tổng thống Donald Trump gợi ý FBI nên đột kích Nhà Trắng. Vị vua cuối cùng của Hy Lạp qua đời ở tuổi 82. Hồi ký của Hoàng tử Harry đạt kỷ lục doanh thu tại Anh trong ngày đầu phát hành. L'Oreal ra mắt máy tô son cho người khuyết tật tại CES 2023. Đến Nigeria tham gia lễ hội dành riêng cho người yêu thích hoạt hình Nhật Bản. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 11 tháng 1. Như thường lệ, mở đầu chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý về chiến sự tại Đông Âu. Cập nhật diễn biến trên chiến trường miền Đông Ukraine, một chuyên gia về vũ khí của NATO vừa cho biết các lực lượng Ukraine đang gặp khó khăn trong việc vận chuyển đạn dược đến vùng Donbass do các cuộc không kích của Nga và thời tiết khắc nghiệt. Ông Ariel Boke, chuyên gia của NATO nhận định rằng, theo chúng tôi, quân đội Ukraine đang dần suy yếu và thiếu đạn dược. Thời tiết giá lạnh và tuyết rơi dày đã khiến các xe tải không thể vận chuyển đạn pháo cho các đơn vị pháo binh của Ukraine ở Donbass. Theo vị chuyên gia, các lực lượng Ukraine còn đang gặp nhiều khó khăn khác khi Nga liên tục thực hiện các cuộc tấn công nhằm vào vũ khí do phương Tây viện trợ cho Kiev. Ông Boke cũng tiết lộ rằng Ukraine hiện đang sử dụng loại đạn pháo Bonus 155 ly mới của phương Tây. Hệ thống khí tài này có khả năng nhận diện mục tiêu. Đây là công nghệ của Pháp, rất đắt tiền. Hiện tại nó đang được triển khai tại Donetsk, vị chuyên gia của NATO diễn giải. Bình luận được đưa ra trong bối cảnh hãng thông tấn TASS hôm 10 tháng 1 dẫn lời lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk, ông Denis Pushilin cho biết, lực lượng Nga đã giành được thế chủ động hoàn toàn trước quân đội Ukraine tại tuyến giao tranh ở Donbass. Cùng ngày, Chủ tịch Tập đoàn Quân sự Tư nhân Wagner của Nga, ông Yevgeny Prigozhin tuyên bố lực lượng Wagner đã giành quyền kiểm soát thị trấn chiến lược Soledar ở miền đông Ukraine và giao tranh hiện vẫn đang diễn ra ác liệt. Việc có được Soledar sẽ tạo tiền đề giúp Nga giành quyền kiểm soát thành phố chiến lược Bakhmut, cách Soledar vài km về phía tây nam. Kể từ cuối tháng 2, Mỹ là quốc gia tích cực nhất hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Trước những diễn biến chiến sự trong thời gian qua tại Đông Âu, Đại tá Douglas Macgregor, từng là cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump, đưa ra nhận định rằng Washington đang biến Ukraine thành căn cứ để tấn công Nga và Moscow không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đáp trả. Trong một video đăng lên YouTube, ông Macgregor cho rằng truyền thông Mỹ đã đưa tin sai một cách có hệ thống đến công chúng về các sự kiện diễn ra ở Đông Âu, khi mô tả hoạt động quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine là một cuộc tấn công vô cớ. Vị đại tá nói rằng, có rất nhiều điều không đúng. Chúng tôi đã làm việc trong nhiều năm để xây dựng quân đội thường trực khổng lồ lên đến 600.000 binh sĩ, với mục tiêu là tấn công Nga và biến miền đông Ukraine thành một vùng đệm để tiến hành việc đó. Vì vậy, theo ông Macgregor, người Nga cuối cùng cũng phải can thiệp và họ đã làm như vậy. Vào ngày 24 tháng 2 năm 2022, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố rằng để đáp ứng yêu cầu từ nước Cộng hòa tự xưng ở vùng Donbass, Moscow sẽ tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Ông Putin nhấn mạnh, nước Nga không có kế hoạch chiếm đóng lãnh thổ Ukraine.
mà đây là nhằm mục tiêu phi quân sự hóa và phi hạt nhân hóa vùng Donbass. Ngược lại, phía Kiev đã quyết liệt đáp trả cùng với sự hỗ trợ của phương Tây và Mỹ. Cuộc chiến ở Đông Âu giờ đây đã kéo dài hơn 11 tháng và chưa có dấu hiệu cho đàm phán hòa bình. Chuyển sang các thông tin liên quan khác về chiến sự Đông Âu. Mới đây, Liên minh châu Âu EU vừa cho biết khối sẽ áp dụng các biện pháp trừng phạt mới đối với Belarus vì ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Từ lâu, Belarus được biết đến là quốc gia đồng minh thân cận của Nga và từng cho Moscow dùng lãnh thổ để tiến quân vào Ukraine. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 10 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, bà Ursula von der Leyen nói, chúng tôi sẽ tiếp tục gây áp lực lên Nga bằng các lệnh trừng phạt cứng rắn cho đến khi xung đột ở Ukraine kết thúc. Biện pháp này cũng sẽ được thực thi đối với các quốc gia hỗ trợ chiến dịch của Moscow như Iran và Belarus. Nếu Belarus bị chỉ trích cho phép Nga dùng lãnh thổ để tiến quân vào Ukraine trong giai đoạn đầu của chiến dịch quân sự, thì Iran thời gian qua liên tục bị cáo buộc cấp vũ khí cho Moscow. Tehran thừa nhận có chuyển giao UAV cho Nga, nhưng là trước khi xung đột xảy ra. Cũng trong ngày 10 tháng 1, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga ông Dmitry Medvedev tuyên bố Ủy ban Công nghiệp Quân sự đã thành lập một nhóm chuyên phụ trách kiểm soát hoạt động sản xuất vũ khí. Thông tin được hãng thông tấn TASS đăng tải. TASS dẫn lời ông Medvedev nói trong một cuộc họp rằng, trong phạm vi quyền hạn được trao, tôi ký một nghị quyết thành lập một nhóm công tác của Ủy ban để kiểm soát việc sản xuất vũ khí, trang thiết bị quốc phòng và quân phục. Nhóm công tác sẽ giúp thực hiện các kế hoạch và biện pháp quản lý hiệu quả hơn nhằm tối ưu hóa toàn bộ hệ thống kiểm soát vũ khí của chính phủ, ông Medvedev cho biết thêm. Trên Telegram gần đây, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga cũng cho hay ông đã đến thăm nhà máy sửa chữa áo giáp thứ 61 ở thành phố Saint Petersburg. Vào tháng 12 năm 2022, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bổ nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch thứ nhất trong Ủy ban Công nghiệp Quân sự cho ông Medvedev. Ủy ban này gồm có những vị lãnh đạo cấp cao như Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu, Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Nga Valery Gerasimov, Thư ký Hội đồng An ninh Nikolai Patrushev và các thành viên khác. Gần đây, Trung Quốc đã tăng cường nhập khẩu nhiều loại dầu thô của Nga, trong đó bao gồm cả các loại được khai thác ở Bắc Cực như dầu Arco hiếm, đậm đặc và có hàm lượng lưu huỳnh cao. Thông tin được Bloomberg trích dẫn từ dữ liệu theo dõi dòng dầu từ Votesa và Kepler. Theo Bloomberg, các giao dịch mua dầu Arco lần đầu tiên diễn ra vào tháng 11 năm 2022. Dữ liệu từ Kepler cũng theo dõi các đợt mua dầu thô Varendi mới nhất của Trung Quốc. Hoạt động giao hàng sẽ được thực hiện trong tháng 2 sắp tới. Một số thương nhân tin rằng sự phát triển giao dịch dầu thô giữa hai quốc gia này sẽ định hình lại điểm cung cấp của Nga trên phạm vi quốc tế, cũng như cho thấy Bắc Kinh đang giảm nhập khẩu dầu từ Trung Đông. Nhà phân tích dầu hàng đầu của Kepler, ông Victor Catona cho biết, các loại dầu của Nga ở Bắc Cực từng được cung cấp cho châu Âu, nhưng từ ngày 5 tháng 12 năm 2022, Moscow phải tìm đến những nhà nhập khẩu khác, điển hình là Ấn Độ và Trung Quốc. Ông Catona chỉ ra rằng, trước khi lệnh cấm dầu mỏ của Nga có hiệu lực vào ngày 5 tháng 12 năm 2022, hầu hết dầu Arco của Nga sẽ chảy đến các thị trường ở Anh và Hà Lan. Các biện pháp trừng phạt của phương Tây đã khiến Nga chuyển hướng xuất khẩu năng lượng sang các thị trường châu Á, trong đó Trung Quốc trở thành khách hàng mua dầu lớn nhất. Đầu tuần qua, tờ Wall Street Journal đưa tin quan hệ giữa Mỹ và Nam Phi đang trở nên căng thẳng sau khi một tàu chở hàng của Nga đến thăm căn cứ hải quân lớn nhất Nam Phi vào tháng 12 năm ngoái. Bộ trưởng Quốc phòng quốc gia châu Phi Bethany Morize cho biết Washington đã gây áp lực lên Pretoria về bất kỳ mối liên hệ nào với Moscow. Một quan chức Mỹ nói với Wall Street Journal rằng một tàu Nga đã bị trừng phạt hồi tháng 5 năm 2022 vì cáo buộc liên quan đến vận chuyển vũ khí cho Moscow. Đến đầu tháng 12, con tàu khác mang tên Lady R được phép vào căn cứ hải quân ở thị trấn Simon, Nam Phi. Sau đó, con tàu tắt bộ tiếp sóng và tự do di chuyển hàng hóa ở khu vực đó. Không có thông tin công khai nào về nguồn gốc của các container được chất lên tàu. Theo Bộ trưởng Thandi Modise, con tàu chở hàng Lady R đã vận chuyển những hàng hóa được đặt từ rất lâu trước khi đại dịch COVID-19 xảy ra. Tuy nhiên, bà từ chối tiết lộ đó là những hàng hóa gì. Wall Street Journal trích lời bà Modise cho rằng Washington đang đe dọa châu Phi, chứ không chỉ riêng Nam Phi,
khi khu vực này có bất cứ hoạt động nào liên quan đến Nga. Tờ báo cũng lưu ý, theo luật pháp Mỹ, Washington có thể áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với bất kỳ thực thể nào cung cấp dịch vụ cho một con tàu nằm trong danh sách đen. Theo ông Darren Oliver, người đứng đầu công ty đánh giá phòng thủ châu Phi, rất có thể tàu Lady A đã vận chuyển một đơn đặt hàng đạn dược cũ của Nga đến Nam Phi. Ông Oliver cho biết chính quyền Moscow và Pretoria đã từng ký hợp đồng vận chuyển hơn 4 triệu viên đạn của Nga trị giá khoảng 585.000 đô la Mỹ vào năm 2020. Mới đây, Văn phòng Thủ tướng Vương quốc Anh cho biết Thủ tướng Anh Rishi Sunak và người đồng cấp Nhật Bản Fumio Kishida sẽ ký một thỏa thuận quốc phòng mới cực kỳ quan trọng. Hai nhà lãnh đạo gặp nhau trực tiếp tại thủ đô London. Phố Downing cho hay, hai thủ tướng đã thảo luận về vai trò chủ tịch G7 hiện tại của Nhật Bản và khẳng định nhóm G7 phải duy trì sự hỗ trợ dành cho Ukraine. Thỏa thuận được ký kết tại Tháp London và sẽ cho phép các lực lượng của Vương quốc Anh được triển khai tới Nhật Bản. Tokyo đã gọi đây là thỏa thuận quốc phòng an ninh Anh-Nhật lớn nhất trong hơn một thế kỷ qua. Thủ tướng Sunak cho biết trong tuyên bố, năm 2022, chúng tôi đã viết nên chương tiếp theo cho mối quan hệ giữa Vương quốc Anh và Nhật Bản, với mục tiêu thúc đẩy sự hợp tác giữa hai bên. Thỏa thuận mới củng cố cam kết của hai nước đối với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và tăng cường an ninh kinh tế. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đang có chuyến thăm đến các đồng minh trong nhóm G7 như Pháp, Anh và Mỹ. Reuters cho biết nền kinh tế Romania dự kiến sẽ vượt xa các nước láng giềng nhờ sự hỗ trợ của Liên minh châu Âu, ổn định tiền tệ, đầu tư nước ngoài tăng cao do chuyển dịch tài sản từ Nga và Ukraine. Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự đoán nền kinh tế Romania tăng trưởng 3,1% vào năm 2023. Trong khi đó, Ủy ban châu Âu dự đoán là 1,8%. Sự tăng trưởng này sẽ giúp Romania theo sát Ba Lan và vượt qua Hungary. Từ lâu, Romania thường xuyên bị đánh giá là một trong những nước chậm tăng trưởng nhất châu Âu và chịu nhiều tai tiếng về nạn tham nhũng. Nhưng giờ đây, quốc gia này đang âm thầm đuổi kịp các nước láng giềng để trở thành nền kinh tế lớn thứ hai ở Đông Âu sau Ba Lan. Theo số liệu gần đây nhất từ Eurostat, GDP bình quân đầu người tính theo sức mua của Romania là 74% so với mức trung bình của EU vào năm 2021, tăng 21 điểm kể từ năm 2010. Romania đạt được những tiến triển này bất chấp lịch sử bất ổn chính trị, gần đây nhất là sự sụp đổ của chính phủ vào năm 2021. Triển vọng của Romania có được là nhờ sự hỗ trợ của EU. Romania đã nhận được hơn 6 tỷ euro tiền hỗ trợ và các khoản vay giá rẻ. Một quan chức EU giấu tên cho biết, với các biện pháp chống tham nhũng nhưng hiệu quả, Romania có thể trở thành một ví dụ điển hình về quản trị tốt trong khu vực. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác. Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Joe Biden sắp có chuyến công du đầu tiên đến Canada trên cương vị là ông chủ Nhà Trắng. Theo Reuters, kế hoạch này dự kiến diễn ra vào tháng 3. Reuters cho biết Tổng thống Biden đã thảo luận về chuyến thăm Canada với Thủ tướng Justin Trudeau trong cuộc họp song phương thuộc khuôn khổ tại Hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo Bắc Mỹ diễn ra ở Mexico hôm 10 tháng 1. Thông tin được Nhà Trắng và Văn phòng Thủ tướng Canada xác nhận. Cho đến nay, Mỹ là đối tác thương mại lớn nhất của Canada. Thương mại song phương về hàng hóa và dịch vụ giữa hai nước đạt hơn 745 tỷ đô la Mỹ trong năm 2021. Trước đó, mối quan hệ Washington-Ottawa từng gặp nhiều sóng gió dưới thời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Thời kỳ này đã chấm dứt bằng chiến thắng của ông Biden trong cuộc bầu cử vào năm 2020. Sau cuộc gặp hôm 10 tháng 1, Tổng thống Biden đã ca ngợi quan hệ giữa hai nước là một trong những liên minh mạnh mẽ nhất thế giới. Bên cạnh lĩnh vực kinh tế, hai quốc gia đồng minh NATO còn hợp tác an ninh, quốc phòng, cùng đối phó với các thách thức toàn cầu như vấn đề chống biến đổi khí hậu và sự gián đoạn chuỗi cung ứng. Trong khi các nhà lãnh đạo Bắc Mỹ nhóm họp, các đệ nhất phu nhân cũng có những hoạt động của riêng mình. Hôm 10 tháng 1, họ đã đến thăm ngôi đền Templo Mayor, một di tích của nền văn hóa Aztec tại trung tâm thủ đô Mexico City. Đệ nhất phu nhân Mexico, Prachi Gutierrez, đã cùng đệ nhất phu nhân Mỹ và Canada là bà Jill Biden và Sophia George Trudeau lắng nghe hướng dẫn viên giới thiệu về các di tích có từ thời tiền Tây Ban Nha cách đây hơn 500 năm. Nổi bật trong số đó là khối đá khổng lồ mô tả nữ thần trái đất Tlahteculi. Templo Mayor là một ngôi đền có hình kim tự tháp được người Aztec xây dựng vào thế kỷ 14,
Nơi này hiện là một trong những địa điểm thu hút khách du lịch hàng đầu ở thủ đô Mexico City. Văn hóa Aztec bắt đầu và phát triển từ năm 1300 đến 1521 và đã sụp đổ sau cuộc chinh phạt của người Tây Ban Nha. Liên quan đến vụ việc một số tài liệu mật vừa được phát hiện trong văn phòng của Tổng thống Mỹ Joe Biden, bình luận về vấn đề này, ông chủ Nhà Trắng cho biết ông cảm thấy bất ngờ và cam kết hợp tác kiểm tra. Trả lời các phóng viên hôm 10 tháng 1 khi đang ở Mexico tham gia hội nghị thượng đỉnh Bắc Mỹ, Tổng thống Biden nói, ai cũng biết tôi rất coi trọng vấn đề tài liệu và thông tin mật. Tôi luôn nhận được báo cáo và rất bất ngờ khi có tài liệu mật có trong văn phòng của mình. Tôi không biết chúng có nội dung gì. Chúng tôi đang hợp tác toàn diện để đánh giá tài liệu. Trước đó, ông Richard Sauber, cố vấn đặc biệt của ông Biden cho biết, các luật sư Tổng thống Mỹ đã tìm thấy khoảng 10 tập hồ sơ mật tại văn phòng thuộc trung tâm Penn Biden. Những tài liệu này được cho là các văn bản chính phủ trong giai đoạn ông Biden làm phó tổng thống dưới thời 2 nhiệm kỳ tổng thống của ông Barack Obama. Các nhân viên của ông Biden đã thông báo cho cơ quan lưu trữ quốc gia, đồng thời chuyển giao những tài liệu này và đang hợp tác với các cơ quan liên quan để làm rõ vụ việc. Trung tâm Penn Biden là một viện nghiên cứu chính sách có liên kết với Đại học Pennsylvania. Ông Biden đã sử dụng văn phòng của nơi này từ giữa năm 2017 cho đến khi bắt đầu chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2020. Là một đảng viên Đảng Dân Chủ, ông Biden thời gian qua luôn phải đối mặt với sự chỉ trích từ Đảng Cộng Hòa sau khi Bộ Tư pháp Liên bang mở cuộc điều tra về hàng trăm tài liệu mật được phát hiện tại dinh thự Mar-a-Lago của cựu Tổng thống Donald Trump tại Florida. Trong khi đó, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa lên tiếng cho rằng FBI nên khám xét Nhà Trắng để điều tra người kế nhiệm Joe Biden sau khi truyền thông đưa tin về việc tìm thấy các tài liệu được phân loại của một nhóm chuyên gia cố vấn có liên kết với ông Biden. Cụ thể, sự việc được CBS News đăng tải cho biết, Bộ Tư pháp Mỹ đang tiến hành một cuộc điều tra sơ bộ về việc làm thế nào mà 10 tài liệu có nguồn gốc từ văn phòng của ông Biden, khi còn là Phó Tổng thống, lại được đưa vào một chiếc hộp tại Trung tâm Ngoại giao và tham gia toàn cầu Penn Biden. Các tài liệu này được nhóm luật sư của ông Biden tìm thấy vào đầu tháng 11 năm 2022 và đã chuyển cho cơ quan lưu trữ quốc gia ngay sau đó. Trên mạng xã hội Truth Social, ông Trump đã trích dẫn bài báo của CBS News về vụ việc trên và viết khi nào FBI sẽ đột kích vào các ngôi nhà của ông Joe Biden hay thậm chí là đột kích vào Nhà Trắng. Những tài liệu này chắc chắn không được giải mật. Sở dĩ ông Trump đưa ra những bình luận chế giễu như vậy vì hồi tháng 8 năm 2022, FBI đã đột kích vào biệt thự Mar-a-Lago của ông ở Florida và thu giữ các tài liệu mật. FBI đã cáo buộc cựu Tổng thống từ chối giao nộp các hồ sơ liên quan đến quốc gia cho cơ quan lưu trữ sau khi rời Nhà Trắng. Ông Donald Trump hiện đang bị điều tra do các cáo buộc vi phạm đạo luật hồ sơ Tổng thống. Ông Trump cũng phủ nhận mọi hành vi sai trái, đồng thời chỉ trích FBI và Bộ Tư pháp tham gia vào một cuộc săn lùng phù thủy. CBS News cũng lưu ý rằng việc xử lý sai các tài liệu mật không nhất thiết dẫn đến truy tố hình sự. Điển hình là trường hợp của cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ Hillary Clinton khi bà giữ các tài liệu mật trong email riêng lúc rời nhiệm sở. Ở Pháp, Thủ tướng nước này Elisabeth Borne hôm 10 tháng 1 đã có buổi họp báo công bố các kế hoạch cải cách của chính phủ. Trong đó, bà cho biết chính quyền Paris sẽ đưa ra dự thảo tăng độ tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64 vào năm 2030. Thông tin được Reuters đăng tải. Phát biểu trong cuộc họp báo, Thủ tướng Bonner nói, tôi hiểu rõ việc thay đổi hệ thống hưu trí quốc gia sẽ đặt ra nhiều câu hỏi, khiến người dân Pháp lo ngại. Nữ lãnh đạo đồng thời nhấn mạnh chính phủ cũng đang tập trung thu hút sự ủng hộ của công chúng đối với kế hoạch cải cách. Sửa đổi hệ thống hưu trí là một trong những cam kết mà Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đưa ra khi ông đắc cử nhiệm kỳ đầu tiên vào năm 2017. Nhà lãnh đạo cũng đặt vấn đề này làm trọng tâm trong chiến dịch tái tranh cử vào tháng 4 năm ngoái. Tuy nhiên, việc cải cách hệ thống hưu trí nhiều khả năng sẽ vấp phải sự phản đối gay gắt từ Liên đoàn Lao động và các đảng phái chính trị đối lập. Trong quá khứ, nó từng là nguồn cơn gây ra các cuộc biểu tình lớn ở Pháp. Trang tin tức IAT, nhà nước Hy Lạp cùng ngày đưa tin, cựu quốc vương cũng là vị vua cuối cùng của nước này, Constantine đệ nhị vừa qua đời ở tuổi 82. Theo IAT, cựu quốc vương Hy Lạp Constantine đệ nhị trút hơi thở cuối cùng vào ngày 10 tháng 1. Ông bị bệnh tim mãn tính và phải nhập viện nhiều lần trong những tháng cuối đời do tình trạng sức khỏe liên tục chuyển biến xấu.
Trong lần xuất hiện cuối cùng trước công chúng hồi năm ngoái, cựu vương đi cùng các thành viên trong gia đình ở trung tâm Athens. Người ta nhìn thấy ông ngồi xe lăn và dùng thiết bị trợ thở. Sinh năm 1940, cựu quốc vương Constantine đệ nhị là con trai duy nhất của vua Paul và vương hậu Frederica của Hy Lạp. Ông lên ngôi năm 1964 sau khi cha ông qua đời. Tuy nhiên, thời kỳ cai trị của ông cũng là khoảng thời gian Hy Lạp chứng kiến một trong những bất ổn chính trị hỗn loạn nhất trong lịch sử. Đáng chú ý là cuộc đảo chính quân sự năm 1967 buộc ông phải rời đất nước và sống lưu vong ở Rome. Đến năm 1973, chính quyền quân sự Hy Lạp bãi bỏ chế độ quân chủ thông qua một cuộc trưng cầu dân ý. Đến năm 1974, khi nền dân chủ được lập lại, Hy Lạp tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý khác, xác nhận việc xóa bỏ chế độ quân chủ và thành lập Cộng hòa Hy Lạp, biến con trai của vua Paul trở thành vị vua cuối cùng của đất nước. Cựu quốc vương Constantine đệ nhị còn được biết đến là một vận động viên đua thuyền buồm, từng giành huy chương vàng Thế vận hội Rome năm 1960. Ông cũng có thời gian làm việc trong Ủy ban Olympic. Về đời tư, ông có 5 người con với vợ là công chúa Anna Marie của Đan Mạch. Trong ngày qua, một tâm điểm khác được cộng đồng và truyền thông quốc tế quan tâm là cuốn hồi ký Space, tựa đề tiếng Việt là Người dự bị của Hoàng tử Harry. Chỉ trong ngày đầu phát hành, tác phẩm này đã phá đổ mọi kỷ lục, trở thành quốc sách phi hư cấu bán chạy nhất tại Anh. Larry Finlay, giám đốc điều hành của nhà xuất bản Chancellor Franklin Random House, chịu trách nhiệm phát hành cuốn hồi ký của Hoàng tử Harry cho biết, chúng tôi dự đoán cuốn sách sẽ thành công, nhưng không ngờ nó lại vượt quá kỳ vọng của chúng tôi. Hiện tại, cuốn hồi ký chỉ kém chuyện Harry Potter về số lượng bán ra trong ngày đầu phát hành. Trích dẫn số liệu bán hàng ở Anh, Chancellor Franklin Random House cho biết họ đã bán được hơn 400.000 cuốn Space dưới dạng bìa cứng, sách điện tử và sách nói. Trong cuốn hồi ký, Hoàng tử Harry tiếp tục tiết lộ những điều mà công chúng chưa biết về anh và vợ cô là Meghan. Tiếp nối bộ phim tài liệu của cặp đôi được phát sóng trên Netflix hồi cuối năm ngoái. Nhiều người dân Anh đã xếp hàng trước hiệu sách từ nửa đêm trong ngày đầu cuốn sách Space phát hành để trở thành những người đầu tiên sở hữu cuốn sách. Hoàng gia Anh không bình luận về tác phẩm mới của hoàng tử Harry. Thưa quý vị, triển lãm điện tử tiêu dùng CES năm 2023 đang diễn ra tại Los Angeles, Mỹ. Nhiều công nghệ hỗ trợ làm đẹp thú vị đã được giới thiệu tới công chúng. Nổi bật trong số này là máy tô son được thiết kế riêng cho người khuyết tật của hãng L'Oréal nổi tiếng đến từ Pháp. Hapta, một cây son được trang bị cảm biến và công nghệ máy học, sẽ là trợ thủ đắc lực giúp những người bị hạn chế khả năng cử động bàn tay và cánh tay tô son chỉ bằng một tay. Thiết bị thông minh này được hãng L'Oréal hợp tác phát triển cùng Verily Life Sciences, một công ty thuộc sở hữu của Alphabet chuyên sản xuất đồ dùng điện tử cho những người bị chứng run tay có thể hoạt động dễ dàng hơn. Trông như một thiết bị cầm tay với khả năng xoay 360 độ và uốn cong 180 độ, Hapta sẽ giúp cố định và điều chỉnh vị trí cây son phù hợp. Việc của người dùng là cầm thiết bị và bắt đầu quá trình làm đẹp. Thiết bị có thể hoạt động liên tục suốt 1 tiếng sau khi được sạc đầy pin trong 3 giờ. Ngoài tô son, Hapta còn có khả năng giúp người dùng đánh mascara tốt hơn. Không chỉ người khuyết tật, những cá nhân khỏe mạnh vẫn có thể trải nghiệm Hapta nếu không tin tưởng vào khả năng trang điểm của bản thân. Máy tô son thú vị này dự kiến sẽ được L'Oréal tung ra thị trường vào cuối năm nay với giá bán từ 149 đến 199 đô la Mỹ. Bloomberg hôm 10 tháng 1 trích dẫn các nguồn thạo tin cho hay gã khổng lồ công nghệ Apple đang có kế hoạch sử dụng màn hình tùy chỉnh do chính công ty tự sản xuất cho các thiết bị di động từ năm 2024. Nhà táo dự kiến bắt đầu dùng màn hình tự sản xuất cho sản phẩm đồng hồ Apple phiên bản cao cấp Ultra vào cuối năm 2023. Apple cũng sẽ dùng màn hình này lên các thiết bị khác, bao gồm cả iPhone. Theo nguồn tin, ông lớn công nghệ của nước Mỹ đang đặt mục tiêu giảm sự phụ thuộc cung cấp màn hình từ các đối tác như Samsung Electronics và LG. Hiện cả Apple, Samsung và LG đều không phản hồi về thông tin trên. Ngoài ra, các nguồn tin còn cho biết thêm, Apple sẽ nâng cấp màn hình theo tiêu chuẩn OLED hiện tại lên công nghệ có tên MicroLED. Thậm chí, gã khổng lồ này còn tiến đến thay thế con chip Broadcom bằng các thiết kế do chính mình sản xuất vào năm 2025. Anime, những bộ phim hoạt hình được vẽ tay, cùng manga. Truyện tranh Nhật Bản từ lâu đã trở thành một trào lưu văn hóa nghệ thuật của giới trẻ trên khắp thế giới. Mới đây, những người yêu thích loại hình này, hay được gọi là otaku ở Nigeria, đã hội tụ tham gia lễ hội Anime Echo, và những hình ảnh đặc sắc về sự kiện này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Đây là lần thứ 2 lễ hội Anime Echo được tổ chức tại thủ đô
Lagos của Nigeria. Tham gia sự kiện, những otaku trên khắp quốc gia Tây Phi có thể hóa thân thành nhân vật truyện tranh và hoạt hình của Nhật Bản mà mình yêu thích. Laura Azeri, ban tổ chức lễ hội chia sẻ, chúng tôi nhận thấy rằng hiện không có bất kỳ sự kiện nào cho cộng đồng anime ở Nigeria. Do đó chúng tôi đã tạo ra sân chơi này cho những người có cùng tình yêu với văn hóa truyện tranh, hoạt hình Nhật Bản, giao lưu và có thời gian vui vẻ với nhau. Từ lâu, anime, manga được lượng lớn người Nigeria yêu thích, trong đó tuổi thơ của nhiều người gắn liền với các bộ truyện tranh như Voltron, Laturo hay Samurai X vào những năm 1980 đến đầu những năm 2000. Văn hóa hoạt hình truyện tranh Nhật Bản đang phổ biến hơn ở Nigeria khi Internet ngày càng phát triển, giúp cộng đồng otaku có thể đọc truyện, xem hoạt hình trực tuyến và bàn luận với nhau trên mạng xã hội. Anionio, một người tham dự lễ hội chia sẻ, tôi thích anime vì tính toàn diện của nó. Với nhiều thể loại, anime có thể đáp ứng sở thích của tất cả mọi người, từ kinh dị, hành động, lãng mạn, cổ tích. Cộng đồng otaku Nigeria hy vọng văn hóa anime sẽ ngày càng được yêu thích ở đất nước của họ, đồng thời mong đợi rằng sẽ có thêm nhiều sự kiện dành cho họ. 3, 2, 1, go! Echo Anime Fest 2.0!